Những ngày đầu năm 2019, khi người dân đang nô nức chuẩn bị cho cái Tết của gia đình, thì cô nữ sinh tên Duyên, sinh năm 1997, sinh viên trường Đại học Nông lâm Thái Nguyên, cũng đang chăm chỉ phụ giúp mẹ việc bán gà ở quê nhà tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Thế nhưng, sau khi chở gà cho một người khách bí ẩn, cô gái đã không còn quay trở về. Thi thể của cô được tìm thấy vài ngày sau đó tại một ngôi nhà hoang thuộc đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Sau quá trình điều tra, xét xử, những kẻ liên quan đã nhận được hình phạt đích đáng. 6 kẻ phải nhận án tử hình, đủ để cho chúng ta thấy sự nghiêm trọng và phức tạp của vụ án này. Qua quá trình điều tra, người ta không chỉ rùng mình vì sự tàn ác của những kẻ xấu xa, mà còn kinh hãi bởi sự máu lạnh của những người có liên quan, trong đó có mẹ nạn nhân. Qua tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 9 giờ sáng ngày 31 tháng 1 năm 2019, Vì Văn Toán ra chợ Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, nhìn thấy bà Trần Thị Hiền đang bán gà ở chợ Mường Thanh. Toán nhớ đến số tiền 300 triệu đồng bà Hiền mua 2 bánh heroin của Toán từ năm 2009, trước khi hắn bị công an huyện Điện Biên bắt về tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy. Đến nay vẫn chưa trả, nên có ý định đòi bà Hiền phải trả số tiền này. Toán đợi bà Hiền ở ngoài chợ đến khoảng 11 giờ cùng ngày thì thấy bà Hiền đi xe máy ra khỏi chợ. Toán đuổi theo, gặp bà Hiền nói chuyện và hỏi số tiền nợ mua ma túy, thì bà Hiền nói không có tiền trả và đi về. Ngày 1 tháng 2 năm 2019, Vương Văn Hùng đến nhà Toán chơi. Hùng và Toán quen biết nhau khi có thời gian cùng chấp hành án tại trại giam Yên Hạ. Toán nói chuyện với Hùng về việc bà Hiền nợ tiền và nhờ Hùng giúp đòi tiền bà Hiền. Sau đó ít ngày, Bùi Văn Công đến nhà Toán. Hùng cũng đang ở đó và được ông trùm nhờ đòi tiền giúp. Nghe Toán nói chuyện, Công tiết lộ bà Hiền cũng đang nợ anh ta tiền mua ma túy nhưng chưa trả. Hùng, Công sau đó thống nhất sẽ giúp Toán đòi nợ và nhận tiền công là 50 triệu đồng. Đến 15 giờ cùng ngày, Toán đi xe mô tô đón Hùng lên nhà Công, gặp Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Hùng, Lường Văn Là ở đó. 6 đối tượng bàn bạc bắt bà Hiền để đòi tiền nợ, nhưng Công đưa ra ý kiến bắt bà Hiền không có ai lo tiền cho bà ấy, phải bắt con bà Hiền thì bà Hiền mới lo trả tiền. Sáng 30 Tết, ngày 4 tháng 2 năm 2019, Toán, Công và Hùng trực tiếp xuống chợ Mường Thanh, bí mật quan sát và xem mặt Cao Mỹ Duyên. Khoảng 18 giờ cùng ngày, Vương Văn Hùng ra chợ Mường Thanh rồi tiếp cận Duyên, giả vờ xin số điện thoại để mua gà ăn Tết. Khoảng 18 giờ 40 phút, Hùng gọi cho Duyên đặt mua 10 con gà. Tại khu vực đường vào Bản Mớ, phường Thanh Trường, Duyên gặp Hùng đang đứng chờ ở đó. Trong lúc cô gái đang bắt gà từ lồng sao cho Hùng, thì Công dùng côn nhị khúc đã chuẩn bị từ trước lên đến siết cổ nạn nhân từ phía sau. Sau đó cả nhóm khiêng Duyên lên thùng xe tải của Công. Do không tìm được địa điểm giam giữ Duyên, Công quyết định đưa cô gái về nhà của Công ở đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên. Tại đây, trong lúc các đối tượng không để ý, Cao Mỹ Duyên đã vùng bỏ chạy thì bị cả nhóm bắt lại, đưa vào phòng ngủ của Công trói lại. Tối 30 Tết, lần lượt Công, Nhiệm, Là, Lường Văn Hùng vào khống chế và thực hiện hành vi hiếp dâm Cao Mỹ Duyên. Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, là mẹ đẻ của nữ sinh Cao Mỹ Duyên. Tuy là người đầu tiên biết con mình bị nhóm của Toán bắt, nhưng lại không khai báo với cơ quan công an. Bà này chỉ khai con gái đi ship gà và bị mất tích. Cơ quan điều tra đã gặp gỡ bà Hiền, con lớn bà Hiền, chồng bà này, nhưng khi được hỏi thì tất cả các thành viên trong gia đình đều nói không có thù hằn với ai. Những lời khai không trung thực này đã khiến cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra. Theo lời của một điều tra viên cho biết, sau khi phát hiện ra thi thể của Duyên, theo dõi thái độ của bà Hiền, cơ quan điều tra đã nghi ngờ bà này có vấn đề. Thứ nhất, khi đến nhận dạng thi thể con gái, bà Hiền đã khóc lóc rất thảm thiết, nhưng ngay sau đó bà lại bình tĩnh livestream trên trang cá nhân quang cảnh hiện trường vụ án. Những ngày sau đó, những đối tượng đầu tiên gây ra cái chết của Duyên đã bị bắt thì bà Hiền vẫn lên Facebook khẳng định chắc nịch, kẻ ác vẫn nhân nhơn, còn mẹ thì sống trong nước mắt. Điều này chứng tỏ bà ta biết rất rõ ai là kẻ chủ mưu. Ngoài ra, theo lời khai của đối tượng Vi Văn Toán thì đúng vào ngày 5 Tết Kỷ Hợi, bà Hiền đã đi xe máy đến nhà Toán và chửi đối tượng này rằng: "Mày giết con tao rồi, tao cũng không có tiền mà trả cho mày đâu." Việc này càng khẳng định bà ta không chỉ biết rõ Toán là kẻ đã bắt cóc con mình, thậm chí bà ta đã dự cảm rất có thể Toán đã làm hại đến tính mạng của con gái, nhưng vẫn nhất định không chịu đến cơ quan công an để khai báo sự thật. Không hiểu khi biết các đối tượng bắt cóc đã khai tại cơ quan công an rằng trước khi ra tay sát hại Duyên
chúng đã thi nhau hãm hiếp nạn nhân tới 21 lần, thì bà ta có đau đớn, có giày vò không? Cũng theo lời các đối tượng này khai, thì trong tất cả các lần quan hệ, chúng đều chủ động xuất ra ngoài để công an không tìm được dấu vết để lại trong cơ thể của nạn nhân. Mặc dù chỉ bị khởi tố điều tra về tội không tố giác tội phạm, nhưng trong vụ án nữ sinh rau gà, Bùi Thị Kim Thu sinh năm 1975 là người chứng kiến toàn bộ sự việc. Nhưng sau đó, chính đối tượng này lại giả làm người hùng khi là người đầu tiên phát hiện thi thể của Duyên. Thu còn giáo hoành kể lại giây phút nhìn thấy thi thể Duyên một cách vô cùng quỷ dị. Bà ta bảo bình thường mình rất sợ khi đến gần ngôi nhà hoang, nhưng riêng hôm đó thị bảo như bị níu chân lại. Rồi Thu tự lý giải rằng chắc do nạn nhân thần giao cách cảm dẫn đường. Vậy mà không ngờ, vài tháng sau đó, công an xác định đối tượng này chính là người đã biết toàn bộ sự việc nhưng cố tình không tố giác tội phạm. Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên có căn cứ xác định Thu là người biết toàn bộ sự việc nhưng không tố giác cơ quan chức năng. Theo đó, tối 30 Tết, Thu khi về nhà ở đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, nhìn thấy Cao Mỹ Duyên bị trói nằm trên giường buồng ngủ nhà mình. Thị hỏi Công: "Ai đấy?" Công bảo: "Không phải việc của mày, im mồm đi." Nghe vậy thì Thu không nói gì và đi ra. Tối hôm đó, sau khi Bùi Văn Công cùng Phạm Văn Nhiệm, Lương Văn Lả, Lường Văn Hùng hiếp dâm Mỹ Duyên, các đối tượng đã trói tay chân, nhét rẻ vào miệng nạn nhân, rồi sau đó để nạn nhân nằm ngủ cùng với vợ chồng Thu. Tối mùng 2 Tết, Thu có mặt ở nhà nên xuống bếp lấy cơm và chút thịt mang vào buồng bón cho Duyên ăn, nhưng nạn nhân yếu là không ăn được. Thu ra ngoài phòng khách nói với cả nhóm: "Nó yếu lắm rồi, chỉ ăn được mấy miếng thôi." Sau đó ít phút, Thu chứng kiến Bùi Văn Công, Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lả, Vương Văn Hùng, Phạm Văn Dũng, Lường Văn Hùng, Cầm Văn Trương thực hiện hành vi hiếp dâm Duyên ngay tại phòng khách nhà mình, nhưng người đàn bà này đã im lặng. Thậm chí khi thấy chồng định giở trò đồi bại với Duyên ngay trên giường ngủ thì Thu cằn nhằn: "Buồng hạnh phúc của người ta, đừng có làm gì ở đây, mang đi chỗ khác mà làm." Thấy vợ phản ứng nên nhóm đối tượng đã khiêng nạn nhân ra phòng khách và tiếp tục thực hiện hành vi đồi bại. Đêm đó, Thu ngồi trong phòng khách, biết rõ sự việc Vi Văn Toán cùng nhóm đối tượng ngồi trong phòng khách bàn bạc và thực hiện hành vi giết Duyên. Cũng chính Thu đã chứng kiến toàn bộ việc Công dùng côn nhị khúc xiết cổ nạn nhân ở sau nhà. Sau đó thì còn hỗ trợ cả nhóm lau rửa thi thể của Duyên. Thu còn cẩn thận dặn các đối tượng phải giúp Thị rửa thật sạch bộ phận sinh dục của nạn nhân để không còn để lại dấu vết. Rồi cả bọn khiêng nạn nhân vào phòng khách, bàn tính chuyện phi tang tại ngôi nhà hoang. Sau khi giấu xác nạn nhân xong, các đối tượng quay trở lại phòng khách nhà Công. Toán và Công dặn cứ ăn Tết bình thường, công an có hỏi không được nói gì linh tinh, ai bị bắt người ấy tự chịu. Công bảo Thu sáng mai giả vờ tình cờ lên nhà hoang, phát hiện ra thi thể của Duyên, báo cho hàng xóm để người ta loan báo cho cơ quan chức năng. Mục đích của việc này là để đánh lạc hướng cơ quan điều tra. Và trưa hôm sau, Thu đã làm đúng theo kịch bản đã định. Ngày 20 tháng 3 năm 2019, Bùi Thị Kim Thu bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên khởi tố, bắt tạm giam về hành vi không tố giác tội phạm. Ngay sau khi Thu bị bắt, người nhà đối tượng này đã có đơn trình bày rằng Thu bị bệnh tâm thần và đang phải điều trị. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã phải trưng cầu Trung tâm Pháp y tâm thần khu vực miền núi phía Bắc giám định nội trú pháp y tâm thần đối với Thu. Sau khi giám định, trung tâm kết luận Thu không bị bệnh tâm thần, đủ khả năng nhận thức và đủ khả năng điều khiển hành vi của mình. Với sự lạnh lùng đến tàn nhẫn của mình, không rõ người đàn bà này có thể ăn ngon ngủ yên được không?